Chuyện gia đình của những người nổi tiếng giống như một tấm gương phản chiếu những kỳ vọng và áp lực đa dạng của xã hội liên quan đến gia đình, sự nghiệp và trách nhiệm. Hôm nay, hãy cùng tìm hiểu về Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cặp đôi màn ảnh này từ quá trình trưởng thành, xây dựng gia đình, rồi đến những rạn nứt trong hôn nhân. Trước hết, phải nói rằng Triệu Lệ Dĩnh thực sự là một người phụ nữ dựa dẫm vào ngoại hình. Hành trình đến với danh vọng của cô không hề bằng phẳng, mà giống như việc cô từ từ thoát khỏi vũng lầy. Bắt đầu với vai diễn trong Lục Trinh truyền kỳ, cô trở thành một hiện tượng ngay lập tức, tiếp tục đóng vai chính trong những bộ phim truyền hình ăn khách như Hoa Thiên Cốt và Minh Lan Truyện, chứng minh rằng cô không chỉ là một ngôi sao thần tượng mà còn là một diễn viên thực lực. Mỗi tác phẩm của cô đều như muốn nhắn nhủ với mọi người: tôi có thể làm việc chăm chỉ, không cần dựa dẫm vào chiêu trò. Khi nhận được ngày càng nhiều danh hiệu và tác phẩm, cô dần thoát khỏi cái mác mặt xinh, xây dựng hình ảnh kiên cường và chuyên nghiệp. Nhiều người hâm mộ biết rằng cô không đi tắt đón đầu trong sự nghiệp, mà để tài năng tự khẳng định mình từng bước một. Đúng như câu nói, những điều vĩ đại đến từ những khởi đầu nhỏ bé. Đằng sau thành công của cô là nỗ lực không ngừng nghỉ và lòng dũng cảm không ngừng vượt qua giới hạn của bản thân. Anh ấy giống như kiểu diễn viên luôn cố gắng và điều chỉnh, từ Hoàng Cung đến nhiều bộ phim khác nhau. Những lựa chọn của anh ấy thật khó đoán. Có người nói anh ấy giống như một rùa biển len lỏi qua nhiều thể loại phim truyền hình khác nhau.